chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của Noli. Trong bài học ngày hôm nay, Noli sẽ chia sẻ cho các bạn cách để chúng ta tăng mũi thần thánh nhé. Trong móc thú thì các bạn sẽ thấy là chúng ta sẽ gặp rất nhiều các cái ký hiệu tăng mũi, giảm mũi. Tuy nhiên thì không phải bạn nào cũng biết cách tăng mũi sao cho đẹp. Ở đây thì mình sẽ chia sẻ đây là cách cá nhân của mình đúc rút được trong quá trình mình học móc thú len. Bình thường đối với các bạn móc thú thì các bạn sẽ tăng mũi khi mà chúng ta nhìn thấy ký hiệu V ở trong chát móc. Khi mà tăng mũi, các bạn sẽ móc 2 mũi vào một chân. Đó chính là ta sẽ móc một mũi đơn này vào một chân này. Sau đó thì các bạn tiếp tục móc đúng một mũi đơn vào cái chân này luôn. Như vậy thì chuyện gì sẽ xảy ra? Đó là hai cái mũi đơn cùng vào một chân thì bao giờ cái khoảng trống của cái chân móc nó cũng bị to hơn những cái khoảng trống khác. Thêm nữa là khi mà tăng mũi thì hai cái mũi này nó sẽ chèn vào nhau. Khi mà móc nhìn tổng quan bề mặt sản phẩm sẽ bị gồ lên. Tuy nhiên thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta tăng mũi sao cho đẹp nhất. Thì bây giờ mình sẽ móc một mũi đơn này, 2 mũi đơn này. Sau đó thì mình sẽ tăng mũi ở vị trí thứ 3 nhé. Ở vị trí này thì mình sẽ tăng mũi như sau. Các bạn chú ý quan sát, một chân móc thì nó sẽ gồm cạnh trước và cạnh sau. Bây giờ các bạn khi gặp ký hiệu tăng mũi, chúng ta sẽ đâm vào cạnh sau. Các bạn sẽ móc lên một mũi này. Sau đó chúng ta sẽ móc vào cả hai cạnh một mũi nữa. Sau đó thì chúng ta lại móc bình thường. Thì các bạn nhận thấy rằng là cái chân móc đây là cái chân mà mình tăng này. Đây là hai chân móc mình móc bình thường này. Thì cái chân móc mà mình tăng mũi không hề to hơn khi mà mình không tăng. Nhìn tổng quan sản phẩm thì nó rất là giống khi mà chúng ta móc bình thường. Ở chân mũi thứ 3 này, mình sẽ tăng mũi cho các bạn dễ dàng quan sát. Chúng ta sẽ đâm vào chân sau của chân mũi, móc lên một mũi đơn và đâm thêm một mũi nữa vào cả hai cạnh của chân mũi. Rồi chúng ta lại móc bình thường. Mình sẽ móc 2 mũi bình thường để cho các bạn dễ dàng so sánh. Đây, các bạn có thể thấy là chúng ta còn không nhận ra được đâu là chỗ nào tăng mũi cơ. Và cái phần bên trên bề mặt này nó cũng sẽ không bị nhọn. Như bình thường các bạn tăng mũi thì các bạn sẽ thấy là cứ chỗ nào tăng thì nó sẽ bị hơi nhọn lên và cuối cùng thì nó thành góc cạnh. Nhưng ở đây thì mình áp dụng liên tiếp cái việc tăng mũi như vậy và sản phẩm thì không hề bị nhọn. Noli chúc các bạn thành công nhé. Đừng quên ấn like và subscribe kênh YouTube của Noli Handmade. Bấm vào biểu tượng quả chuông để là người sớm nhất xem được video mới nhất của Noli. Bye.